bạn đã quay trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay thì mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm món tôm rang nước cốt dừa. Món ăn này vừa thơm ngon vừa béo ngậy, ăn với cơm rất là ngon đấy các bạn. Để làm cái món này thì ở đây mình có chuẩn bị 600g tôm. Ở đây mình dùng loại tôm bạc đất nhé các bạn. Dùng con tôm nhỏ nhỏ như vậy nè. Tôm tươi thì các bạn nhìn nè, những cái vỏ của nó đó, phần thịt nữa rất là trong. Đầu tiên thì mình sẽ đem tôm đi bần. Mình sẽ cho nước vào trong một cái tô và cho vào đây là nửa muỗng canh muối. Cái con tôm này đó các bạn thì mình sẽ cắt cái đầu nó nha, rồi cắt bớt cái râu. Đây mình sẽ lấy cái cây tăm nè, mình lấy cái phân ở trên đầu nó ra nha các bạn. Đây ở trên lưng nó có cọng chỉ đó, các bạn rút ra luôn. Rồi tôm này á các bạn thì nó nhỏ cho nên là mình sẽ để nguyên vỏ luôn, mình ăn luôn cái vỏ cho nó giòn đó. Và mình sẽ cho tôm vào trong cái tô nước muối nha. Wow, các bạn thấy cái con tôm nó còn sống luôn á, mình bỏ vô cái thau nước cái nó búng một cái luôn kìa. Rồi tôm thì mình đã cắt đầu mần xong rồi đấy các bạn, mình cho vào trong cái tô nước muối xong luôn rồi. Bây giờ thì mình trộn đều lên, rồi vớt qua cái rổ, sau đó mình sẽ rửa lại khoảng 2 lần nước nữa. Tôm mình rửa xong rồi mình để ráo nước, sau đó mình cho vào trong cái tô nhé. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu ốp tôm thôi. Mình sẽ cho vào khoảng nửa muỗng cà phê muối nha các bạn, nửa muỗng canh hạt nêm. Đường thì mình sẽ cho vào 1 muỗng canh. Tiêu xay mình sẽ cho vào nửa muỗng cà phê. Nước mắm thì mình sẽ cho vào 1 muỗng canh. Mình sẽ rắc vào khoảng nửa muỗng cà phê ớt bột. Và để cho món ăn của mình nó có màu đẹp mắt hơn thì đây mình sẽ cho vào màu dầu điều, khoảng chừng 1 muỗng canh thôi cho nó có màu sắc đẹp mắt. Các bạn không có màu dầu điều thì mình ướp dầu ăn. Hành lá thì mình sẽ cắt khúc nhé. Mình cắt khúc dài khoảng 2 cm. Hoặc là các bạn có thể sắc nhuyễn cũng được. Mình sẽ ốp 1 muỗng canh ớt, tỏi và củ hành tím vào trong cái tô tôm này. Trộn đều lên nhé. Tôm này thì mình sẽ ốp khoảng 15 phút. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu đi rang tôm thôi. Mình cho vào trong chảo là 2 muỗng canh dầu ăn. Đun cho dầu nóng lên nha các bạn. Rồi mình sẽ cho tỏi, hành tím và ớt băm nhuyễn vào. Mình sẽ cho vào nửa muỗng canh. Mình phi cho nó vàng thơm lên rồi mình mới cho tôm vào. Bây giờ thì mình sẽ cho tôm vào nhé. Lúc mà mình xào tôm thì mình sẽ để lửa lớn để cho con tôm này nó không có được ra nước. Nếu mình xào lửa nhỏ đó các bạn thì nó dễ bị ra nước nhiều lắm. Mình đảo đều lên cho tôm săn lại. Bây giờ thì các bạn thấy con tôm của mình nó chuyển sang cái màu đỏ đỏ rồi nè. Tôm cũng đã săn đều hết rồi đấy các bạn ơi. Bây giờ thì mình sẽ cho nước cốt dừa vào. Đây mình dùng loại nước cốt dừa lon nha. Dạ. Nước cốt dừa thì mình sẽ cho vào 100ml.
Lúc này thì mình sẽ xào tôm với lại lửa nhỏ thôi. Mình rim với lửa nhỏ từ từ đó các bạn, để cho nước cốt dừa nó sẽ thấm vào trong con tôm, thấm từ từ vào. Mình sẽ cho thêm nửa muỗng canh đường nữa nha các bạn. Rồi đảo đều lên. Lúc này thì cái mùi tôm rất là thơm rồi. Tôm thì đỏ tươi luôn. Mình sẽ rim với nước cốt dừa khoảng chừng 10 phút. Rồi tôm mình rang đã chín rồi đấy các bạn ơi. Tôm rang rất là mau chín luôn đó. Mùi thơm thì bát ngát luôn. Lúc này thì các bạn có thể nêm nếm lại cái độ mặn ngọt cho hợp khẩu vị ăn của gia đình mình rồi đó. Bây giờ thì mình sẽ cho hành lá với lại ớt vào. Cái món này mà mình ăn với lại cơm trắng thì hết sảy luôn. Wow, còn nóng bốc khói, ăn rất là ngon nha các bạn. Khi mà mình nhai thì các bạn nghe được cái độ giòn của tôm rồi đó. Tôm rất là giòn, thịt rất là săn chắc, và cái vị béo béo, mặn mặn, ngọt ngọt của tôm rất là ngon. Đây mình chuẩn bị cơm nóng ăn với lại tôm rang luôn đây các bạn.